Vâng, lời nói đầu tiên cho Biển Xanh gửi đến anh chị em cô chú lời chào trân trọng và thân thương nhất. Hôm nay, Biển Xanh xin hân hạnh giới thiệu bài hát được mang tên Làng Lúa, Con Chó, Tà Am. Bài này do Biển Xanh chế lời và trình bày ngay sau đây. Làng lúa con chó già mồm, không công rỗi việc sửa giùm lũ ngu, không già mà chẳng chịu tu, để cho thiên hạ mắng ngu tán đời. Vừa già lại vừa xấu, xấu tựa như con ma, giống như con chẳng tin. Bà là bà già quỷ, chính là bà Lan Lưa Thưa, cũng mê khoai tà am. Bà đi dưới mướn khóc thuê làm gì, cái thân ngủ lì đừng có mà khùng điên. Hỡi bà già cho điên cuồng tà đồi đảo điên, già rồi mà còn ngứa ngứa cái mồm là bà Lan Thưa, cũng mê ông già tùng nồng dâm. U mê tà am, bà mê sáu muối cái đám tu tà, cái thân đã già mà chẳng chịu tu, vừa già lại vừa xấu, đó là bà Lan u mê. Thân già không lo, ngày đêm bà sủa giống như con khùng, bởi ăn khoai sụng mê chuối tà am. Cái bà già ác ôn già rồi mà còn xáo ngôn. Làng lúa cũng loại mê trai, cũng mê khoai thúi của ông đậu già, ăn rồi nó ngứa miệng bà, nên bà sủa dạo như loài chó tru. Như con chình bông, nếu ai động đến